Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh nếp lá dứa nha. Bánh quy nhân đậu xanh, chỉ là mình dùng hoàn toàn từ bột nếp. Bánh nó dẻo mềm ngon, thơm phức mùi lá dứa. Bên trong thì nhân đậu xanh cũng bùi bùi dẻo dẻo. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Trước hết là mình dùng ở đây 350g bột nếp, loại nào cũng được hết. Còn này là một củ khoai lang này là các bạn hấp chín sẵn nha, để mình tán ra. 150g đậu xanh khô ngâm nở mềm và nấu chín, nửa chén đường cát, thêm chút muối cho hai loại luôn, gồm bột và nhân. Dừa rám thì mình dùng một chén ha, các bạn nạo sẵn ra một chút nữa mình sẽ vào phủ cái bánh, nó ngon lắm, mình không có cho vào trong nhân đâu. Dừa rám thì nó mới ngon, nó không xảm. Cùng với 300ml nước lá dứa xay ra từ 50g lá dứa già. Rồi sẽ cho hết cái phần đậu xanh đã nấu chín vào trong chảo nè. Mình sẽ ướp đường trước. Đậu xanh này các bạn nấu cho nó hơi khô á thì sên nó nhanh. Thêm tí muối vô nè. Đường thì mình cho vô phân nửa. Rồi các bạn trộn sơ rồi bắt lên trên bếp để sên. Sên nhân á, mà nếu có hơi ướt á, thì sên lâu để lửa nhỏ nhỏ thôi. Còn mà nhân nấu nó khô á, thì các bạn sên á, đường nó tan ra thì nó cũng nhanh khô nhân. Nhưng thì nó khô khô dẻo dẻo thì nó mới ngon, chứ đừng có ướt quá là chút các bạn hấp cái bánh nó sẽ bị chảy nhân, không có ngon nha. Nhưng mà cũng không có cần phải sên cho nó khô quá đâu, nếu khô quá thì ra cái bánh nó cũng không được hấp dẫn. Thì mình cho nó dẻo dẻo một chút, nó nguội nó còn khô hơn nữa, vậy là tắt bếp được rồi. Chuẩn bị cái chảo, mình sẽ cho vào trong đây khoảng 2 muỗng canh bột nếp. Rồi cái phần nước lá dứa đó 300ml cho hết vô trong phần bột này. Cho một chút muối vô luôn. Cái phần đường còn lại hồi nãy đó cho vô đây luôn ha. Các bạn trộn cho bột nếp nó hòa tan. Đây là cái bước mà mình khuấy bột để cho bột nó không có bị chảy. Thêm vào trong chảo 2 muỗng canh dầu ăn. Khuấy với lửa vừa thôi, cho bột của mình nó sẽ sệt từ từ lại á. Cái bước này á, giúp cho bột nếp không chảy nè, mà mình tạo hình nó cũng không có bị xệ bánh. Khuấy chút xíu mà chảo nó nóng bắt đầu nó đặc lại liền. Không có còn thấy ướt nữa là được rồi nha, không cần phải khô quá đâu, rồi tắt bếp nhắc xuống. Bột lúc này còn nóng, các bạn có thể cho cái phần bột nếp vô luôn để cho bột nó không chảy. Hoặc là nếu mà nóng quá thì các bạn chờ cho nó bay hơi bớt một chút cũng được. Tại vì bột nếp cũng không có cần phải là sôi nóng quá đâu. Còn như bột năng á, thì mình cần cái nóng nhiều để cho nó không chảy, để lấy trùng phần bột. Tán cái củ khoai lang ra luôn. Khoai lang này khoảng 250g á. Hấp chín sẵn vậy nè, các bạn cho vào trong bột thì bột nó mềm dẻo, để 2 ngày cái bánh nó cũng không có cứng. Còn nếu không có khoai lang thì các bạn dùng củ khoai tây mình cũng hấp chín nha, tán ra cái trộn vào trong phần bột nếp. Khoai lang thì nó có độ ngọt ngon hơn khoai tây. Tán thật là mịn, vậy là xong rồi nè, cho vào trong thau bột luôn. Bột nếp hồi nãy giờ mình để nó cũng bắt đầu nguội bớt rồi đó. Cho hết phần khoai lang đã tán vô đây. Rồi cái bắt đầu các bạn trộn nha. Nó còn nóng thì mình khó nhồi. Trong bột có dầu ăn đó nên là nó cũng không có dính. Bột lúc này còn ấm ấm, không có nguội quá. Nhồi để bóp lại cho nó quyện thành khói. Nếu mà thấy có hơi khô thì các bạn thêm chút xíu nước. Còn lỡ mà hơi nhão mềm thì thêm chút bột nếp khô. Đây mình nhồi mình thấy nó hơi mềm chút, có thể thêm chút bột nếp khô cũng được, tại tùy theo cái độ hút nước của mỗi loại bột á, nó cũ thì nó hút nước nhiều hơn mới. Và cái bột nếp cũng khác nhau nữa. Bây giờ cho dầu ăn thoa vào cái tay rồi, bây giờ các bạn sẽ bắt đầu vo viên ha. Cái bánh này mình làm nhỏ nhỏ thôi, ăn cái nó không có ngán. Dàn nó ra cái là cho cục nhân vô luôn, không cần phải do cái viên nhân trước đâu. Nhưng đậu xanh dẻo, nó ngọt, phần bột cũng ngọt. Bánh này ăn nó không có bị lạc. Bột thì mình cho ngọt dừa, nhưng mà phần nhân thì nó hơi ngọt nhiều một chút thì ăn nó mới ngon. Rồi một chút các bạn còn phủ thêm dừa nữa, nó béo béo nữa. Thoa dầu cho nó đừng có dính. Cũng làm lần lượt nha. Một cái bánh này giống như cái viên chè trôi nước vậy đó. Cái viên nó cũng vừa nhỏ nhỏ. Mình làm giống y hệt luôn.
cũng là bột nếp và cái thêm phần nhân. Lót ở bên này là cái miếng giấy dầu chống dính nè, hoặc là lá chuối để cho nó đừng có bị dính cái viên bột nha. Làm xong rồi thì bây giờ bắt đầu bạn chuẩn bị cái nồi nước hấp luôn. Bắt lên trên bếp các bạn sẽ hấp. Mình hấp ở lửa trung bình ha, 15 phút là bánh chín. Hấp chút xíu thì xả hơi nước một cái cho nó đừng có bị sệ bánh. Đủ giờ thì tắt bếp luôn, 15 phút là được rồi. Tại vì cái bánh cũng nhỏ, thơm phức cái mùi lá dứa luôn á. Ngon quá chừng này ha, màu xanh đặc trưng. Lá dứa là nó thơm, làm cho cái bánh nó lại đẹp và hấp dẫn hơn nữa. Bây giờ lấy nó xuống luôn. Cái nồi nước còn nóng, hồi nãy mình cũng hấp thêm dừa này 5 phút nữa đi, để cho mình trộn vào trong bánh để cả ngày nó không có bị hôi dừa. Dừa phải dừa rám thì nó không xảm. Rồi bánh nó nguội thì các bạn sẽ lấy nó ra nha. Bánh không có sệ đâu, nó cũng tròn, có dầu á nên là cái bánh nó cũng bóng, dễ lấy lắm, nó không dính đâu. Cho qua bên dừa luôn, phủ một lớp dừa. Cái bánh này á mình có thể làm bánh quy dừa, hoặc là bánh trôi, bánh ít ngọt, bánh nếp nhân đậu xanh, có rất là nhiều cái tên gọi ha. Hoặc là làm cái kiểu này các bạn cho vào trong nước đường, làm cái viên chè cho nước cũng ngon luôn. Bột vẫn dẻo mềm và thơm mùi lá dứa. Nhưng đậu xanh ăn cùng với dừa, bánh thì ăn ngon, nó không có ngán bằng chè. Phủ thêm dừa cho nó đều xung quanh cái bánh thì cái bánh của mình nó cũng không có bị dính chùm lại nữa. Cái viên thì nó bóng, nó tròn, nhỏ nhỏ vậy nè, ăn nó gọn mà không có ngán. Có lá dứa, hoặc là các bạn không thích lá dứa thì mình dùng màu lá cẩm đó mình nấu lên cũng ngon lắm nha, màu cũng đẹp lắm, nhưng mà nó không thơm bằng lá dứa. Lá dứa thì nó thơm hơn. Đây, cái phần bột rất là dẻo luôn nè, để nguội nhưng mà nó vẫn là dẻo mềm chứ nó không cứng. Ở bên ngoài nó cũng không khô nữa, ở bên trong phần nhân thì nó cũng dẻo kết dính, nó không khô ha. Bánh này ăn 2 ngày cũng ngon, thơm phức mùi lá dứa là thấy bánh ngon rồi. Nhưng mình cho cũng nhiều nè, vỏ cái bột thì nó mỏng. Độ ngọt cũng đậm đà nha, béo dừa nữa, bùi bùi từ đậu xanh. Nhưng là nó dẻo dẻo nè. Phần bột là mình thấy nó mềm dẻo, ăn ngon lắm, nó không cứng. Các bạn thử cái cách này nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh ủng hộ mình. Và mời các bạn bấm vào góc trái video lựa chọn xem sản phẩm ủng hộ kênh mình ha. Bây giờ thì xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.